Sự tương tác thân mật gần như hôn nhau của Hứa Khải và Điền Hy Vi đã gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi khi họ quảng bá cho Midnight Return. Màn tương tác ngọt ngào giữa Hứa Khải và Điền Hy Vi trong Hello Saturday đã thổi bùng ngọn lửa trong khán giả, không khí trẻ trung đạp xe, ôm eo, cạnh tranh má kể má lập tức tràn ngập. Sự hợp tác ngầm đằng sau đó chính là sự chăm chút cho bộ phim mới Midnight Return. Ngay cả Hà Cảnh cũng phải thốt lên, tuổi trẻ thật chăm chỉ. Tập mới nhất của Hello Saturday thật hấp dẫn. Hứa Khải và Điền Hy Vi xuất hiện trên sân khấu với tư cách khách mời đặc biệt để quảng bá cho bộ phim mới Midnight Return. Các nhà sản xuất rất hiểu tâm lý khán giả và cố tình làm nổi bật những cảnh tương tác ngọt ngào giữa hai diễn viên chính. Phương pháp trình bày này thực sự có thể thu hút nhiều sự chú ý hơn đến bộ truyện. Hứa Khải có tính cách vui vẻ, dễ gần, khi giao tiếp với mọi người cũng rất tự nhiên và hào phóng. Trong cuộc thi đạp xe qua thùng dầu đầy thú vị, anh đã kết đôi với Điền Hy Vi ngọt ngào và thông minh. Một người tràn đầy sức mạnh, một người ngọt ngào và đáng yêu, tạo thành một sự kết hợp có sức ảnh hưởng thị giác tuyệt vời. Tư thế gần gũi của hai người vừa buồn cười vừa cho thấy sự thấu hiểu hoàn toàn của họ. Khả năng quản lý biểu cảm trên khuôn mặt của Hứa Khải hoàn toàn sụp đổ khi anh vội vã xuống xe, nhưng bức ảnh anh và Điền Hy Vi lại bất ngờ toát lên cảm giác ngọt ngào và tươi trẻ, giống như một cảnh kinh điển trong phim tình cảm học đường. Mặc dù cặp đôi đẹp đôi này đã không còn trẻ trung nữa, nhưng khi đứng cạnh nhau, họ vẫn rất đẹp mắt. Điều khiến tim đập nhanh nhất là lúc Điền Hy Vi đạp xe, cô tự nhiên dẫn Hứa Khải vòng tay ôm lấy vòng eo thon thả của mình. Sự tiếp xúc thân mật bất ngờ này lập tức khiến mọi người ngây ngất trong ngọt ngào. Khi giao lưu với các nữ diễn viên, Hứa Khải cười tươi đến mức mắt anh nheo lại thành hình trăng khuyết và thậm chí cả tai cũng đỏ lên, mãi đến khi chiếc xe máy tông đổ những thùng dầu chắn đường liên tiếp, Điền Hy Vi đang chìm đắm trong niềm vui mới nhận ra mình vẫn đang nắm chặt tay lái. Hứa Khải một tay cầm vô lăng, tay còn lại tự nhiên đặt lên eo Điền Hy Vi, dáng vẻ tao nhã của anh thu hút mọi ánh nhìn. Sự tương tác giữa Mã Bác Khiêm và Lý Tuyết Khâm cho thấy bản chất thoải mái và bình dị giữa những người bạn. Hai người bạn này không chỉ có ngoại hình bắt mắt mà mọi hành động của họ cũng thể hiện sự thấu hiểu hoàn hảo. Khi máy quay chuyển sang chuyển động ôm eo hơi ngượng ngùng của Lý Tuyết Cần và bạn bè cô, hiệu ứng tương phản đặc biệt rõ ràng. Để quảng bá cho bộ phim mới của mình, Hứa Khải và Điền Hy Vi đã thể hiện sự phối hợp tuyệt vời trong phân đoạn nhảy xa kết hợp bó chân, và quá trình luyện tập chăm chỉ của họ trong vài tháng qua đã được đền đáp. Khán giả không khỏi nói đùa, họ gần như chạm vào nhau rồi, nhưng dường như có điều gì đó khác ẩn sau sự tương tác tưởng chừng như thân mật giữa hai người. Khi trận đấu bước vào hiệp thứ hai, Hứa Khải đột nhiên quay người lại, suýt nữa thì đụng phải Điền Hy Vi, may mắn là anh phản ứng nhanh, dùng cánh tay đỡ lấy. Mặc dù việc quảng bá cho bộ phim mới là điều dễ hiểu, nhưng làm việc chăm chỉ như vậy quả thực có phần hơi quá sức. Tình huống này thường xảy ra trong ngành giải trí, khi diễn viên quá nhập tâm vào vai diễn, họ thường khó thoát ra, và điều này lại càng khiến họ gặp rắc rối. Dương Đệ và Ngô Trạch Lâm trông rất háo hức muốn thử sức, giống như hai con dê chuẩn bị chiến đấu. Mặc dù cảnh này trông vừa buồn cười vừa đau lòng, nhưng chương trình lại có hiệu quả đáng ngạc nhiên, chứng minh rằng sự tương tác phù hợp cũng có thể tạo ra tia lửa. Đáng nói là Hứa Khải vốn có chút dè dặt, dưới sự dẫn dắt của Điền Hy Vi dần dần trở nên tự nhiên. Tuy nhiên, có một chi tiết cần chú ý, tay anh đặt quá cao khi ôm, suýt nữa thì chạm vào điểm nhạy cảm của đối phương. Cao Hàm Vũ ôm Chu Húc Đan theo kiểu công chúa, nhưng tay anh có vẻ đặc biệt kiềm chế và luôn giữ khoảng cách thích hợp. Tuy không có ý nghĩa mơ hồ, nhưng biểu cảm cường điệu của hai người thực sự đã tạo nên rất nhiều chuyện cười. Vẻ ngoài dễ thương của Hứa Khải với đôi mắt to và má phúng phính, cùng với biểu cảm hài hước trên khuôn mặt của Điền Hy Vi, khiến họ trông giống như hai đứa trẻ chưa bao giờ lớn, khiến mọi người bật cười. Sau khi kết quả cuộc thi được công bố, Điền Hy Vi đã có hành động bất ngờ, tạt nước sạch vào người thua cuộc là Cao Hàm Vũ. Lúc này, Hạ Cảnh vội vàng tiến lên, cầm khăn lau mặt cho Chu Húc Đan, tạo nên một cảnh tượng vô cùng kịch tính. Điều ngạc nhiên là mặc dù màn trình diễn không nhằm mục đích gây cười, nhưng khán giả lại phản ứng rất nhiệt tình. Bộ phim tập trung vào cuộc đấu tranh giành địa vị giữa các diễn viên trong ngành giải trí. Trong chương trình, bầu không khí ngọt ngào mà Hứa Khải và Điền Hy Vi cố tình tạo ra, cùng với sự sắp xếp thiên vị rõ ràng của nhà sản xuất, có vẻ quá giả tạo. Lời bình luận của Trương Yến Kỳ đã nói trúng vấn đề, tuy nhìn có vẻ như 4 đội đang thi đấu trên cùng một sân khấu, nhưng thực tế chỉ có 2 đội thi đấu với nhau. Màn trình diễn được dàn dựng công phu này đã bị vạch trần ngay lập tức. Trong suốt trận đấu, mọi người đều đeo màng bọc thực phẩm và hát, nhưng Dương Đệ lại không theo cách thông thường. Anh dùng mặt mình để phá vỡ màng bọc thực phẩm và hát thật to, hoàn toàn không quan tâm đến hình tượng của mình. Hứa Khải, Mã Bắc Khiêm và Cao Hàm Vũ đặc biệt chú trọng đến kiểu tóc. Suy cho cùng,
Họ kiếm sống bằng ngoại hình nên việc họ luôn giữ hình tượng đẹp trai cũng là điều dễ hiểu. Khi Điền Hy Vi thử thách hát 4 bài hát liên tiếp, mặc dù cô đã hát bài đầu tiên một cách hoàn hảo, nhưng cô đã thất bại vì Hứa Khải không thể hát tiếp. Buồn cười nhất là phần đoán bài hát, Lý Tuyết cần liên tục gợi ý cho Mã Bác Thiên, nhưng anh chàng này chỉ biết rồi giả vờ ngốc nghếch, đoán sai 3 bài hát một lần. Nhìn vẻ mặt tức giận của Lý Tuyết Cần, rõ ràng là Mã Bác Thiên không hề nghiêm túc khi chơi. Gao Han Yu, người từng là một nghệ sĩ thần tượng có một thư viện bài hát phong phú trong tâm trí. Chu Húc Đan vừa mới kết thúc màn trình diễn thời trẻ thì đột nhiên được phân vào nhóm cao cấp, hy vọng thăng tiến của cô bỗng chốc trở nên mong manh. Dương Địch, người có trí nhớ tuyệt vời, đã có một chút lợi thế ở vòng này và cuối cùng đã thêm một số điểm nhấn cho chương trình. Kết quả cuối cùng cho thấy Hứa Khải và Điền Hy Vi dẫn đầu với lợi thế tuyệt đối về số lượng tiền vàng, các thí sinh khác chỉ có thể bám theo. Người hâm mộ đặt câu hỏi về tình huống này, nói rằng Mã Bác Thiên rõ ràng đã buông lỏng trò chơi, màn trình diễn được dàn dựng quá mức, hoàn toàn làm mất đi sự thú vị của cuộc thi. Một số khán giả thậm chí còn chỉ ra, toàn bộ trò chơi thật tẻ nhạt và buồn ngủ. Hứa Khải xuất hiện trong phim với vai trò là nam diễn viên chính, kinh nghiệm dày dặn trong vai trò nam diễn viên chính đã mang lại cho anh sự tự tin tuyệt đối. Cái nhìn méo mó về cảm xúc bị vấy bẩn bởi mùi hương của người khác chẳng qua chỉ là cái bẫy tự lừa dối bản thân, và chẳng có giá trị gì ngay cả khi một người chiến thắng. Nhiệm vụ ẩn ban đầu sẽ không thể hoàn thành nếu không có sự giúp đỡ của He Ji-hong. Thầy Hà khen ngợi chân thành, những người trẻ này thật sự rất chăm chỉ. Midnight Return sắp lên sóng, anh đã được chọn vào vai nam chính rồi. Phải mất rất nhiều công sức để chăm sóc mái tóc của Hứa Khải, nhưng hiệu quả thực sự rất nổi bật, trông anh ấy rất đẹp trai. Trong năm qua, tôi đã đóng vai chính trong 3 bộ phim truyền hình, Em đẹp hơn ánh sao, Chuyện vui và Cầu nguyện cho hôm nay, đồng thời hợp tác với 3 diễn viên xuất sắc là Đàm Tùng Vân, Dương Tử và Vu Thục Hân. Mặc dù chủ đề và phong cách của mỗi tác phẩm đều khác nhau, nhưng kiểu tóc 7 đặc trưng của Hứa Khải kết hợp với bộ vest đen gọn gàng luôn khiến khán giả cảm nhận được kết cấu đô thị hiện đại. Các bộ phim Lạc Yêu Nguyên của Hứa Khải đóng cùng Cảnh Điềm, Tuyết Ưng Vương đóng cùng Cổ Lực Na Cha và Yêu 28 Luật đóng cùng Dương Mịch đều thể hiện kinh nghiệm diễn xuất của anh. Mặc dù có vẻ ngoài điển trai, anh thường thiếu đi sự biểu cảm phong phú trong diễn xuất. Ngược lại với lý lịch phong phú của Hứa Khải, nguồn lực diễn xuất của nam diễn viên người Mỹ gốc Hoa Mã Bác Khiêm dường như tương đối hạn chế. Anh thường đóng vai nam chính thứ 3 hoặc vai phụ có sự hiện diện yếu ớt nên tất nhiên anh không có nhiều cơ hội để thể hiện mình. Bộ phim sắp ra mắt Can Hai Secretly mà anh hợp tác cùng Triệu Lộ Tư đã trở nên nổi tiếng trước khi phát sóng và được khán giả vô cùng mong đợi. Chu Húc Đan, gương mặt quen thuộc của nhiều chương trình tạp kỹ, liên tục đảm nhận vai nữ thứ trong nhiều bộ phim truyền hình. Từ Vĩnh Dạ Tinh Hà năm ngoái đến Thư Mộng năm nay, các vai phụ cô đảm nhận đều khá ấn tượng. Phản ứng của thị trường đối với các tác phẩm điện ảnh và truyền hình của Điền Hy Vi tương đối ổn định, trong khi Vương Hòa Địch đã trở thành thế hệ nghệ sĩ mới có mức độ nổi tiếng tăng vọt gần đây với diễn xuất tuyệt vời trong Tuần Tra Đêm ở Đại Phong, và Tăng Thuận Hy đã trở thành thế hệ nghệ sĩ mới với diễn xuất xuất sắc trong Thiên Canh Cơ.